Cháu chào bà. Ừ, Bà đi lấy củi hả bà? bà đi lấy củi núi. Vâng, cũng cách đây cũng gần đấy chứ bà, hay là xa ạ? Cũng gần thôi. Bà đi lấy củi mệt quá, bà nghỉ ở đây. Bà có ở cùng ai không ạ? Mà bà đi một mình như này ạ? Bà ở mỗi mình thôi. Thế con cháu của bà đâu? Ừ, đi học, con đi làm hết, không ai ở nhà. Bà ở mỗi mình thôi. Bà đi rừng núi một mình như này nguy hiểm lắm bà. Với lại tuổi tác của bà cũng cao rồi. Thì bây giờ cháu cũng tiện đường xuống núi thì cháu sẽ giúp bà mang củi về bà nhé. Phiền cháu quá. Không có gì đâu bà. Thế cháu giúp bà được thì bà cảm ơn cháu thôi. Phiền cháu lắm. Ở trong rừng một mình như thế này nguy hiểm lắm bà. Bây giờ thì cháu cũng tiện đường xuống núi bà. Nhưng cháu sẽ mang củi về giúp bà nhé. Phiền cháu quá. Không có gì đâu bà. Cháu cũng tiện đường xuống núi mà. Bà phiền cháu quá. Bà cảm ơn cháu nhé. Không có gì đâu bà. Cháu cũng tiện đường đi xuống núi mà. Phiền cháu quá. Bà cảm ơn cháu nhé. Bây giờ cháu sẽ đưa bà về bà nhé. Để cháu đỡ bà dậy. Bà chỉ đường cho cháu. Bà. Đi chậm thôi bà. Thêm. Đi chậm thôi bà. Chỗ này khó bà cứ đi cẩn thận. Bà ngồi ngây nghỉ các bạn. Ôi mà bà. Bà ngồi cẩn thận. Đây là nhà của bà. Thì cháu cất củi cho bà. Xong đi rửa chân tay. Vâng thì cháu để củi đây bà nhé. Ừ, Nhà bà có vườn cây rộng quá bà nhỉ? cháu rửa chân tay xong lên nhà bà nghỉ một lát xong hãy về. Vâng, để cháu đỡ bà lên cầu thang bà nhé. Bà ơi, cháu mời bà uống nước ạ. Cháu uống đi. Nhà bà thì có mấy người con hả bà? Nhà bà có hai người con đi làm ăn xa rồi.
Các anh chị ấy có hay về thăm bà đều không? Các con anh chị đấy thì một năm chỉ về một lần 2 lần, có năm là vội việc không về, đi làm ăn xa. Nhà cháu có ở gần đây không? Nhà cháu cũng ở gần đây thôi bà. Ừ. Hôm nay cháu cũng đi làm về, có duyên gặp bà, với lại được đến nhà bà chơi. Bà, đây là nhà của bà, chả có gì cả. Thế hôm nay ở lại ăn cơm với nhà bà, ăn cơm rau thôi. Vâng, thế để khi khác thôi bà. Thì cháu bây giờ cháu cũng phải về. Cháu cảm ơn bà. Nhưng mà để khi khác thôi bà. Bây giờ cũng muộn rồi, cháu cũng phải về nông trại, còn chăn lợn gà nữa bà. Khi khác thì cháu qua thăm bà sau. Cảm ơn cháu đã lấy củi về cho bà. Hồi này bà đau nhức chân nhiều, không đi lại được. Cảm ơn cháu. Không có gì đâu bà. Ai gặp trường hợp như thế này thì cũng đều làm như vậy thôi bà. Thì cháu cũng tiện đường mà. Thì hôm nay cháu mới biết là cháu cũng ở gần nhà bà. Bà ơi, nhà bà có chú chó đẹp đấy. Ngày trước cháu cũng có một con như thế này bà, cũng giống như thế này, nhưng mà nó bị đi lạc mất bà. Nhà bà có mỗi có mấy con này thôi. Mẹ nó đi lạc từ lúc nó còn bé, đi lạc trên rừng. Giờ bà nuôi nó từ còn bé. Ngày trước thì cháu cũng có một chú chó như thế này bà, nó cũng rất là giống, nhưng không may nó đã bị đi lạc. Cháu cũng đi tìm kiếm rất là nhiều nơi nhưng mà không thấy. Giờ cháu cũng rất là lo lắng, không biết là nó đã tìm thấy mẹ hay là có làm sao nữa không. Bà ở một mình, bà cũng già rồi, ở một mình thì cháu có tình cảm với chó bé này. Cháu bà tặng cho cháu, lấy về để cháu chăm sóc cho nó được tốt hơn. Nhưng cháu mang nó về, cháu lại sợ bà ở một mình, cháu lại sợ bà buồn. Không sao đâu, thỉnh thoảng cháu đưa nó về thăm bà cũng được. Vâng, thế thì cháu sẽ mang nó về chăm sóc nó. Khi nào rảnh cháu lại đưa nó sang thăm bà nhé. Từ giờ mày về ở với tao nhé, tao sẽ chăm sóc cho mày. Giờ cũng muộn rồi, cháu xin phép bà, cháu phải về đây ạ. Nào, chào bà, về nào. Cháu về nhé. Bà ơi, cháu chào bà, cháu về đây ạ. Nào, chào bà nào. Ngoan nào. Từ giờ ở đây với tao,
tao sẽ chăm sóc cho mày. Thật sự mày rất là giống Yêu. Mong rằng Miu sẽ quay về, mày sẽ có thêm một người bạn. Từ giờ tao sẽ đặt tên cho mày là Milu. Và khi nào rảnh tao sẽ đưa mày về thăm bà cụ. Chắc là bà cụ cũng nhớ mày lắm đấy. Ăn đi. Mày còn nhỏ chắc là chỉ ăn được sữa đấy. Nào, từ thôi. Nào, nằm ngủ đây nhá. Mày ngoan ở đây nhá, để tao đi làm việc. Rồi ngày mai tao sẽ làm cho mày một chiếc nhà mới. Có lẽ hôm nay sẽ là một buổi bán ghế để ngoài trời, để tiện cho việc ăn uống và gần gũi với thiên nhiên hơn.
Nào Milu, đến giờ ăn rồi.